Xin chào mừng các bạn quay trở lại với loạt video hướng dẫn phần mềm Pro Engineer trong thiết kế quy trình công nghệ CAD/CAM CNC. Thưa các bạn, khi làm việc với các đối tượng văn bản, text trong Pro Engineer, chúng ta cần phải cập nhật phông chữ tiếng Việt có dấu. Thì cụ thể thực hiện như thế nào? Xin mời các bạn cùng theo dõi với chúng tôi nha. Chúng ta khởi động Pro E lên nhá. Cách làm của nó như sau này. Chúng ta sẽ thấy tìm trong thẻ tool này, trong option này, chúng ta sẽ thấy là cái mục text của chúng ta này. Các em nhìn thấy trên cái đường dẫn này, text này, nó nằm ở trong mục ổ C, Program File, Pro E Render File 5.0. Các em nhìn thấy mục text chưa? Đấy, nó theo đường này. Của các em nếu mà khác thì nó cũng sẽ khác. Thì tự tìm ở đây, Pro E Render File 5.0 đến text. Ok, đấy là cái con đường mở máy tính lên của chúng ta lên thì chúng ta sẽ thấy. Sau đó chúng ta phải kiểm tra xem là trên máy tính của mình có những cái phông nào. Chúng ta mở My Computer. Tôi sẽ mở trên máy tính này xem là nó có những cái phông nào ở đây. Muốn tìm phông thì chúng ta tìm ở đâu ạ? Nếu mà có cái file phông riêng biệt thì chúng ta tải về, hoặc là chúng ta chuẩn bị sẵn ở máy. Còn nếu không thì chúng ta mở ổ C, ổ cài đặt Windows ấy. Đấy, ổ C của tôi, đây là chính là ổ C. Mở cái thư mục Windows, sau đó tìm cái thư mục phông. Trong đây có tất cả những phông đang được cài đặt trên máy tính này. Nếu muốn chọn phông nào thì chúng ta sẽ sao chép, copy cái mục phông đó, dán vào cái thư mục text nằm trong Program File Pro E Render File 5.0 của chúng ta. Giả sử các em vẫn đang băn khoăn chỉ muốn tìm mỗi Time New Roman, nhưng mà tôi sẽ hướng dẫn chúng ta muốn chọn phông nào cũng được. Ở trong đây cũng có Time New Roman đây, S này, S này, rồi đến T này, T này, Time New Roman đây, đúng không? Đây, đúng không ạ? Muốn chọn cái phông này thì chúng ta copy một đối tượng trong Windows chúng ta biết rồi gì? Nó đã được nhớ ra bộ nhớ đệm. Giờ chúng ta sẽ mở ổ C của máy tính này ra, Program File Pro E Render File 5.0, tìm đến mục text. Trên đây nó sẽ có mục phông, dán vào phông đó. Paste đâu? Paste vào đây. Chúng ta có hiểu hình dung được chưa ạ? Hiện tại đang có rồi thì nó hỏi là có đè lên đây không? Được chưa ạ? Thì cái việc đấy là việc của thao tác copy một cái thư mục phông kia, cập nhật sang Pro E thì đấy, em sẽ nhập vào tên của mình vào đây. Chọn các cái phông. Chọn các cái phông có nhiều phông chữ giúp chúng ta có thể tùy chọn cái phông chữ nào có dấu tiếng Việt thì sẽ đạt được yêu cầu. Còn muốn chọn cái kiểu dáng nào thì chúng ta chọn tùy thích. Em hình dung chưa? Các loại phông chữ rất là quen thuộc và thịnh hành hiện nay đối với chúng ta thì chúng ta có thể là chọn nó là dạng đơn giản như vậy. Ngoài ra có nhiều loại khác nữa, được chưa? Đó là phông chữ tôi đã chọn. Có thể căn lề, chỉnh độ nghiêng đã hướng dẫn, độ giãn đây, độ giãn đây, di chuyển cái hộp text này ra ngoài để chúng ta quan sát cho nó thuận tiện hơn. Đấy. Chữ như thế này nó đang lớn hơn so với khung của chúng ta, đúng không? Khung đã chốt rồi, vì vậy chúng ta phải điều chỉnh thế nào đó sao cho hợp lý nhất. Được chưa ạ? Các em có thể đặt chữ viết hoa, chữ viết thường, không giới hạn. Nhiệm vụ của chúng ta chỉ cần là chữ có dấu, chúng em sẽ đặt tên vào đây. Ngoài ra có thể đặt về độ nghiêng. Em hình dung được không? Nếu trong quá trình thực hiện bạn gặp bất cứ thắc mắc gì, hãy để lại comment trong phần bình luận. Tôi sẽ hỗ trợ các bạn qua từng comment đó. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.